争夺龙皇本源果的关键时刻，赶来驰援杀来犯之敌。了解了前因后果后，子言突遭神秘人袭击，萧炎虽及时出手，顿时陷入危机之中。Lúc này, ngay khi thủ ấn của Cửu Thiên Tôn đánh tới, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức vận lực, sau đó đưa tay ra đánh về phía đối thủ. Thế nhưng đúng vào lúc ấy, trước mặt Tiêu Viêm đột nhiên xuất hiện một bóng ảnh trong nháy mắt đã thay Tiêu Viêm đỡ một chiêu của Cửu Thiên Tôn. Khoảnh khắc va chạm, kinh khí giữa hai bàn tay không ngừng công kích nhau một cách dữ dội. Và rồi một hồi lâu sau, một tiếng ầm cũng bạo phát, thân hình của Cửu Thiên Tôn lập tức bị chấn bay về phía sau hàng trăm mét, lảo đảo một chút mới đứng lại được. Đến khi kinh khí qua đi, chỉ thấy thân hình Dược lão trẻ trung và phong trần từ từ hiện ra, chắn trước mặt Tiêu Viêm. Sau đó, thanh âm của ông vang lên quát: "Muốn bắt đệ tử của ta, chỉ bằng vào ngươi thì chưa đủ tư cách. Dược Trần, thực lực cùng thân thể của ngươi thế mà lại hồi phục sao?" Lời của nữ nhân hắc bào kia vừa dứt, Tiêu Viêm ở phía sau Dược lão cũng ngơ ngác hỏi: "Lão sư, người tỉnh lại rồi sao? Người đi giúp những người khác đi, người này cứ giao cho ta là được." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu rồi liền phóng người đi. Vừa đi, anh ấy vừa lẩm bẩm nói: "Thực lực đỉnh phong của lão sư quả nhiên phi thường, chẳng trách thanh danh của lão sư lại lớn như vậy." Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm cũng liền tăng tốc. Còn phía xa, nữ thần bí kia nhìn Dược lão đẹp trai phong độ khẽ cười nói: "Dược Trần, ngươi cho rằng khôi phục thực lực là có thể chống lại hồn địa chúng ta sao? Hồn địa cũng không phải là mạnh nhất trong thiên hạ, các ngươi dám đả thương đệ tử của ta, vậy thì hôm nay ta cũng phải trả lại các ngươi một chút." Nói dứt lời, Dược lão liền dùng một tay cách không đánh ra một chưởng. Thế nhưng nó cũng nhanh chóng bị nữ thần bí kia phá vỡ. Sau đó, cô ta cũng liền ngưng tụ năng lượng thành một con cự thú dương cái chảo sắc nhọn đánh thẳng về phía Dược lão ở phía trước. Đối diện với nó, Dược lão vô cùng bình tĩnh, bàn tay đưa ra, một cái thủ ấn phóng ra, mỗi nơi nó đi qua, không gian như đổ sập. Đến khi va chạm, hư ảnh móng vuốt cùng cự thú cũng liền tan biến. Sau đó, thủ ấn kia cứ thế hướng về phía Cửu Thiên Tôn mà đánh tới. Tới đây, Cửu Thiên Tôn chỉ có thể gấp gáp dùng ra một cái màn chắn chống đỡ. Khi bàn tay kia đánh vào, cô ta cứ thế một lần nữa bị chấn bay ra xa. Phía xa, Tiêu Viêm thấy Dược lão đang chiếm thế thượng phong cũng vui mừng. Tuy nhiên, khi thấy Hắc Thiên Tôn đang liên tiếp đẩy lùi Thiên Yêu Khôi, Tiêu Viêm sắc mặt lại có chút khó coi. Tuy nhiên, chưa để anh ấy suy nghĩ thì phía xa, vừa đẩy lùi Cửu Thiên Tôn, Dược lão đã liền cách không đánh ra một chưởng. Khoảnh khắc va chạm, Hắc Thiên Tôn liền bị một chưởng đánh bay ra xa, thân thể cứ như mũi tên phóng đi xuyên qua từng vách đá. Thế nhưng vẫn chưa dừng ở đó, thủ ấn kia vừa khi đánh bay Hắc Thiên Tôn, nó đã liền ập xuống một đám người của hồn điện yếu ớt gần đó. Mỗi nơi nó đi qua, đám tay chân hồn điện thân thể cũng liền nổ tung, huyết nhục tung bay tứ tán, một màn đồ sắt hiện lên khiến người ta không khỏi sợ hãi. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Cửu Thiên Tôn tức giận quát: "Dược Trần, ta muốn nhìn xem hôm nay một mình ngươi có thể ngăn sóng dữ hay không." Nói dứt lời, theo thủ ấn đánh ra, không gian quanh thân thể cô ta cũng dập dềnh, một cái kẽ nứt đen kịt cũng liền hiện ra. Sau đó từ bên trong, một cỗ khí tức mang theo cái lạnh thấu xương tràn ra. Thấy thế, Dược lão lẩm bẩm nói: "Ngay cả Bát Thiên Tôn cũng đến sao?" Lời ông vừa dứt, một tên thần bí mặc hắc bào xuất hiện lẩm bẩm nói: "Lão Cửu, không ngờ ngươi thật sự phải dùng tới không gian ngọc giản. Ngươi nói ít thôi, thấy rõ đối thủ lần này chưa?" Nghe vậy, Bát Thiên Tôn nhìn qua thì liền nhận ra Dược lão thì khẽ hỏi: "Dược Trần, ngươi đã khôi phục thực lực rồi sao?" "Đúng vậy, hôm nay hồn địa chuẩn bị thật đầy đủ." Phái ra một tên Cửu Thiên Tôn còn chưa yên tâm: "Lần này cả ngươi mà cũng được phái đến sao?" Nghe vậy, Bát Thiên Tôn trầm ngâm rồi truyền âm cho Cửu Thiên Tôn nói: "Chúng ta liên thủ đi, ta cũng muốn xem hiện giờ Dược Trần còn giữ được uy phong năm đó hay không." Lời vừa nói ra, thân hình Cửu Thiên Tôn khẽ động, theo đấu khí vận chuyển, cô ta liền tạo ra một đám mây, vô số những giọt nước mưa màu đỏ từ bên trong rơi xuống. Khẽ đưa tay ra đón lấy, Tiêu Viêm liền phát hiện giọt nước mưa này có thể ăn mòn đấu khí. Theo ánh mắt của Tiêu Viêm nhìn ra xa, Cửu Thiên Tôn lão ta lại tiếp tục kết ấn. Nhất thời, những giọt nước mưa khi nãy đã liền dừng lại. Sau đó, nó liền đổi hướng rồi từ phía bay tới và dung nhập lại thành một quả cầu trước ngực của cô ta. Thấy vậy, Bát Thiên Tôn liền hành động, ngay lập tức, đấu khí mang theo khí tức lạnh lẽo tràn ra, rồi bao trùm quả cầu kia lại. Cũng vì sự hợp lực của hai người, một luồng năng lượng mạnh mẽ cũng nhất thời bạo phát. Tới đây, hai người bọn họ khẽ cười nói: "Dược Trần, năm đó bổn tôn bại trong tay ngươi, không biết hiện giờ ngươi có bản lĩnh ngăn cản một kích hai ta liên thủ hay không?" Nghe vậy, Dược lão vẫn đứng yên lặng tại chỗ lẳng lặng chờ đợi công kích chuẩn bị tới. Còn hai người kia ngưng tụ xong một đòn cực mạnh, bọn họ quát lớn nói: "Vũ thực thương khung!" Nhất thời, tiếng thét to tràn ngập sự báo đạo vang vọng cả chân trời, mang theo kình phong sắc bén cùng khối cầu liền ập về phía Dược lão. Mỗi nơi nó đi qua, không gian cứ như chuẩn bị đổ vỡ, vô số vết nứt lan tràn. Đáng tiếc, Dược lão vẫn bình chân như vậy, nhưng khoảng cách giữa Dược lão với băng cầu gần va chạm, hai người kia huênh hoang nói: "Dược Trần, hôm nay ta sẽ cho ngươi và cả Tinh Vận Các đều hủy diệt dưới sự liên thủ của chúng ta." Lời vừa dứt thì ở đối diện, Dược lão bây giờ mới động thân. Thế nhưng, ông chỉ đưa nhẹ tay về phía trước, sau đó thanh âm vang lên quát: "Dừng!" Lời vừa dứt, theo cái chỉ tay của ông, quả cầu liền dừng lại.
Làm xong, thanh âm của ông vang vọng khắp đất trời nói: hiện giờ ta không thể phát huy 10 thành thực lực, nhưng muốn đối phó với 2 tên các ngươi thì quá dễ, bởi vì bây giờ ta cũng không phải đấu tôn đỉnh phong mà là bán thánh. Nghe được thanh âm này, toàn bộ chiến trường cũng đều khựng lại, ánh mắt hướng về phía 3 người có thực lực mạnh mẽ kia mà trố mắt ra nhìn. Và không chỉ có người của hồn điện, giờ khắc đó, phong tôn giả của mọi người cũng ngạc nhiên vô cùng, tất cả đều không thể tin nổi nữa. Thế nhưng, người vui nhất vẫn là Tiêu Viêm, chứng kiến lão sư không chỉ khôi phục thực lực mà còn có thể đột phá, anh ấy khẽ nở một nụ cười thật tươi. Theo ánh mắt Tiêu Viêm nhìn về phía xa, Dược lão vẫn như cũ bình thản, nhìn quả cầu trước mắt, bàn tay ông khẽ nắm lại. Nhất thời, quả cầu kia liền bị bóp nát thành từng mảnh nhỏ, bắn tung tóe ra xung quanh. Nhất thời, kình phong như một trận cuồng phong bão táp lan tràn, mỗi nơi nó đi qua, toàn bộ đều bị quét sạch không chút dấu vết. Nhìn cỗ năng lượng đáng sợ trên bầu trời, mọi người sợ hãi khẽ lẩm bẩm nói: đây là thực lực của cường giả bán thánh sao? Lời họ vừa dứt, nhìn ra phía xa, chỉ thấy 2 gã Bát Thiên Tôn và Cửu Thiên Tôn bị phản phệ, trên miệng cũng liền thổ huyết rồi lảo đảo. Tới đây, cả hai nhìn Dược lão với vẻ không cam lòng. Thế nhưng, trước sức mạnh tới từ cường giả bán thánh, bọn chúng cũng không thể làm gì. Ngay lập tức, Cửu Thiên Tôn quát lên nói: lão Bát, đi! Lời vừa dứt, Cửu Thiên Tôn liền đánh động cho Bát Thiên Tôn cùng bỏ chạy. Sau đó, thân hình cả hai mau chóng lao đi. Thấy vậy, Dược lão khẽ cười nói: nếu đã đến đây rồi thì cũng phải lưu lại thứ gì đó đi. Dứt lời, ông liền đưa tay ra, bóp lấy không gian trước mắt. Ngay lập tức, khi không gian tan vỡ, hai người kia liền thổ huyết. Thế nhưng, bọn chúng không dám quay đầu lại mà chỉ lẩm bẩm mắng: Dược tôn giả, ngươi chờ đó, hồn điện ta tuyệt đối không tha cho ngươi đâu. Nghe vậy, Dược lão chỉ khẽ cười nhẹ mà chẳng hề quan tâm. Nhìn hai tên kia rời đi, ông mới khẽ lẩm bẩm nói: nếu không phải hiện giờ vừa mới tiến vào bán thánh, hai người đừng mong chạy thoát. Lời của ông vừa dứt thì phía xa, Tiêu Viêm đã chạy tới. Sau đó, anh ấy nhìn ông nói: lão sư không cần để tâm, hôm nay nếu không có người xuất thủ thì Tinh Vận Các đã gặp đại nạn rồi. Thiệt thòi cho ngươi rồi, nếu không có ngươi, đừng nói tới bán thánh, cho dù muốn khôi phục thực lực đỉnh phong cũng là chuyện cực kỳ khó khăn. Bên cạnh, Phong tôn giả cũng đi tới cười nói: Trần ca, chúc mừng ngươi. Nghe vậy, Dược lão mỉm cười gật đầu. Sau đó, ông nhìn mọi người nói: trước tiên, phân phó thủ hạ thu thập tàn cuộc một chút. Nói xong, Dược lão nhìn lên trời cao, xong xuôi, bàn tay của ông khẽ động. Ngay sau đó, đại trận tinh vẫn bao phủ nơi này lại một lần nữa được gia cố. Làm xong, ông lại tiếp tục cùng Phong tôn giả và mọi người bàn bạc một chút. Cứ thế, quang cảnh của đại chiến cũng dần qua đi. Không lâu sau, bên trong một gian phòng, khi Tiêu Viêm vừa mở hai mắt thì đã nhìn thấy Dược lão chờ mình từ bao giờ. Ngay lập tức, anh ấy liền chạy tới và nhìn lão sư nói: lão sư, sao người lại đến đây? Ta không thích mấy cái việc sắp xếp kia, thế nên ta mới chạy tới tìm ngươi nói chuyện một chút. Lão sư, thực lực của ngươi đã khôi phục rồi, ta nghĩ vật này cũng phải hoàn về cố chủ. Dứt lời, anh ấy liền đưa chiếc nhân về phía Dược lão. Thấy vậy, Dược lão lắc đầu đáp: được, mấy thứ này với ngươi cũng không còn tác dụng gì nữa. Thế nhưng, ta có một vật khác rất quan trọng với ngươi. Lời nói vừa dứt, ngón tay Dược lão chợt xoa nhẹ giới chỉ, một ngọn hỏa diễm bàn bạc cũng liền hiện ra giữa không trung. Tiêu Viêm thấy thế liền ngẩn ra nói: lão sư, ngươi tu luyện phần quyết, dị hỏa với ngươi quan trọng hơn rất nhiều, cái này đối với ta cũng không còn quan trọng nữa. Lão sư đừng gạt ta, bây giờ ta không phải là thiếu niên năm đó nữa. Nghe vậy, Dược lão khẽ cười nhẹ. Và liệu rằng trong diễn biến tiếp theo của tập 143 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!